Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và trong video ngày nay thì mình chia sẻ anh em một trong những cái mẹo mà đối với anh em là hay lọ mọ sửa chữa, đặc biệt là với các cái vận dụng bằng nhựa ống PVC này, là tháo hoặc là sửa chữa những các đường ống nước, các loại van nước rất hay gặp. Và hãy xem đó là cái thủ thuật gì nhá. Rồi đây, trên tay mình là một cái van PVC anh em, nó gọi tên tiếng Anh là PVC pole van roll. Cái này giá ở ngoài thị trường thì hay là các bạn mua, như ở thị trường mình mua ở ngoài thì nó tầm khoảng 20.000 một cái này, nó có mấy size cơ. Còn nếu các bạn mua ở trên Lazada, Shopee, trên đỏ mình thấy có khi nó đắt hơn, mua ở ngoài cái này thì nó lại rẻ hơn. Đó, cái này thì mình khuyên các anh em là mình mua ở ngoài nhá, các cửa hàng kim khí điện nước bán cái này rất là nhiều. Rồi, cái này thì không phải là cái ống mới của nó, cái ống mới của nó thì mình thay ngoài kia rồi, tí mình sẽ cho anh em xem. Còn đây là cái đầu ống cũ. Đây là một cái van PVC. Cái van này thì có đặc điểm của nó. Cái van này đặc điểm của nó là nó sẽ có hai đường ống vào, hai đường ống nước vào. Có cái này tác dụng là chúng ta có thể cái này nếu các bạn thi công đường ống thì có thể lại làm cái van mà đóng xả, hoặc là các bạn chỉ cần nối thêm một cái ống ra đây thì các bạn đã có một cái vòi nước rồi. Cái này có thể hoạt động như một cái van hoặc là hoạt động như một cái vòi nước các bạn nhá. Đó. Rồi, và một cái mà chúng ta rất hay gặp mà khi sử dụng cái van này đó là tình trạng là nếu các bạn sử dụng cái van này làm vòi nước như nhà mình ở đây thì nó rất hay bị cái tình trạng là nó bị là rỏ nước các bạn. Đấy, ví dụ như cái van này thì nhà mình lắp cái này thành cái vòi như các bạn này. Đó. Đó. Ngoài tác dụng làm van thì mình có thể để chế thành cái vòi như này. Và khi dùng một thời gian thì chúng ta rất hay bị là cái tình trạng là cái đầu vòi này nó bị rò nước. Đấy, nó rò ví dụ như cái này này. Thì thường là do cái van này, chắc chắn là do cái van này anh ạ. Nó bị đây, cái khớp ở giữa này nó đóng không khít, tại vì nó đóng các cái két đó, các cái két cặn như này, rêu với các thứ mảng bám ấy, thì dần đến nó bị hở và nó dẫn đến là cái nước nó bị lọt qua cái van này, nó đóng không kín và bị lọt qua. Và thường chúng ta sẽ phải thay cái này. Cái này mình trước mình có video hướng dẫn thay rồi, nhưng mà trong video ngày nay thì mình sẽ chia sẻ anh em một cái là phương pháp tận dụng lại cái này. Đây là cái này mình sau khi mình thay nhá, đây cái mà thay mới là cái này, chính là cái hộp này của nó này. Thì tận dụng lại cái này sử dụng thì đây là cái đã sử dụng thì khi mà mình hàn cái đường ống vào đây, ví dụ cái đường ống đây, khi các bạn hàn vào như này đúng không, thì cái ống này nó sẽ ngập ở trong cái thằng này, nó ngập trong đầu này. Và muốn tận dụng lại thì chúng ta sẽ phải tháo được cái này ra, hoặc là khi các bạn sửa chữa cũng thế, các bạn sẽ phải tháo được cái này ra. Tháo này thì cách duy nhất tháo được và chúng ta sẽ phải cưa hoặc là cắt đoạn này, hai đoạn này. Các bạn dùng máy cưa, máy cắt hoặc là máy khoan, bạn cắt này ra thành đoạn như này. Và sau khi các bạn đã sửa chữa rồi thì đó là chúng ta sẽ phải là tháo được cái này ra. Đây, hôm nay video cái này chủ yếu là mình sẽ hướng dẫn anh em tháo được cái này ra này. Đó. Rồi, để tháo được cái nhựa, chính ra là cái ống mà chúng ta cắt ấy. Đây, sau khi các bạn cắt kiểu gì, các bạn cắt khéo đến đây, cắt giỏi đến đâu thì cái phần lõi ống này nó vẫn ngập ở trong cái này. Bây giờ chúng ta sẽ phải tháo này ra. Thì dụng cụ các bạn cần cho mình đó chính là một cái tuyếp keo PVC. Cái ống này như khoảng 5.000 một tuyếp. Cái này khi mà các bạn để dùng để hàn ống ấy, các bạn sẽ phải bôi vào đây và chúng ta sẽ nhét ống vào thì nó sẽ gắn cố định chắc cái phần ống này với cái phần van này. Và chúng ta cũng sẽ dùng cái keo này để chúng ta tháo này ra các bạn. Cái này chính là cái dung môi để chúng ta sẽ tiến hành đốt các bạn. Rồi, trước đó các bạn chuẩn bị cho mình một keo này, một cái kim, có thể là một cái tô vít đầu nhọn này, và một chiếc bật lửa. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành làm luôn nha các bạn. Cái này sẽ phải tháo cả hai đầu đấy nên sẽ khá là lâu. Đầu tiên là các bạn ngoài ra các bạn chuẩn bị cho mình một cái ống này nữa nhá. Đây, các bạn chuẩn bị cho mình một đoạn ống này. Đây, đoạn ống này. Để làm gì? Để sau khi các bạn tháo được hai này ra, chúng ta sẽ phải cần một cái ống này để chúng ta doa.
Doa nhá, chỉ để doa để cho nó tròn ống thôi, tại vì khi mà chúng ta đốt đóng thì cái ống này nó sẽ bị méo. Rồi ok, bây giờ thì tiến hành làm nhé các bạn. Công việc đầu tiên là các bạn bôi cho mình keo vào đây. Chúng ta sẽ bôi cái keo này vào đây. Cái này không phải bôi dán đâu mà chúng ta bôi để mồi chúng ta đốt các bạn. Không cần bôi nhiều đâu các bạn. Các bạn bôi đủ để nó có thể đốt nóng ở chỗ đoạn này. Rồi, mình bôi các bôi trong cái phần lõi ống này nhá. Rồi, sau đó thì các bạn từ mình đậy cái này vào các bạn, không thì nó bùng lên thì chết. Chúng ta sẽ đốt lửa đây. Rồi nhớ nhá. Đó. Rồi sau đó các bạn dùng kìm, các bạn túm cho mình. Cái này của nó là đốt chưa đủ nhiệt các bạn. Lại mình sẽ đốt thêm. Sao đốt thêm các bạn. Hơi ít keo nó cháy chưa đủ các bạn. Rồi. Rồi. Đây. Đấy, là mình khều ra rồi các bạn. Đây, sau ngồi hí hoáy nó cũng ra được cái phần. Đây. Và tranh thủ cái này nó còn đang nóng các bạn ơi. Mình vệ sinh luôn các bạn này. Nếu các bạn tháo ra các bạn lắp vào luôn thì mình có thể là dùng luôn cái ống này để các bạn doa này. Đấy, chúng ta sẽ doa luôn để cho nó tròn được ống này. Chứ không nếu mà tí nó nguội thì ống nó sẽ bị méo và nó bị giò nước các bạn nhé. Cái này mình tháo ra mình vệ sinh có khi là sử dụng lại được các bạn. Mình chỉ cần cọ lại cái phần này này. Đó, phần lõi bên trong thôi. Đây, cái phần van này nó bị đóng két mà có gì đâu. Tháo ra là có vệ sinh có thể dùng lại được. Rồi, mình sẽ tháo tiếp ở phần bên này nhé các bạn.
Nhớ là sau khi tháo xong thì các bạn phải doa cho mình cái này nhá. Đó. Rồi bên này tương tự sẽ bôi keo vào đây. Đó. Nhớ là lau khô đi nhá. Chúng ta lau khô thì chúng ta bôi keo. Đó. Bôi đều nhá. Cái phần keo này khi mà đốt nóng nó sẽ dẫn nhiệt luôn. Rồi. Đó. Nhớ là đốt quá nhé các bạn. Đốt quá nó sẽ bị méo ống luôn. Đây. Nếu mà đốt quá thì chúng ta tháo rất là nhanh. Và tranh thủ ra mình sẽ doa luôn. Doa tròn luôn các bạn. Đó. Ồ, cái ống này nó đóng két kinh quá không ạ? Đây nó đóng két gì luôn đây. Chính vì cái két gì này mà khi mà nước nó ra nó sẽ bị hở. Đây bên trong được ống này. Đóng két này mà. Cái phần này là do lưỡi cho mình đốt đấy. Giờ nó nguội rồi. Còn muốn lắp lại thì đơn giản thôi, các bạn chỉ cần chúng ta bôi cái keo này vào cái phần đầu này và các bạn ráp như bình thường. Đó. Cái này tương tự đối ra với các loại gen nối khác như bạn. Đây là đồ nó chắc như này. Mình tháo cái kia thì cái đầu này nó chắc hơn các bạn, nó không bị. Cái này mình đốt nó hơi nóng nên nó hơi bị lỏng. Nhưng mà dán keo vào thì các bạn dán keo vào các bạn thì nó cũng sẽ cái này nó nở ra nó dính lại thôi. Đó. Cái đầu này nó vặn trơn là được mà. Sau khi các bạn vệ sinh xong cái này, đánh rửa hết cái cặn ở trong này, bạn thấy cái van này các bạn nhuyễn trơn và các bạn nhìn nó mắt nó không bị hở quá nhiều. Các bạn có thể đóng cái này và các bạn thổi vào đây. Nếu mà các bạn cảm nhận được mình thổi mà cái hơi nó vẫn hơi thoát ra thì chứng tỏ là cái đầu nó vẫn bị hở các bạn. Cái đầu cái bóng này này. Đó. Đấy, bắt buộc chúng ta phải thay các bạn. Còn nếu các bạn thổi mà thấy nó rất là căng thì mình có thể tận dụng cái này sử dụng lại được. Mà thường là chúng ta sẽ thay luôn, tại vì giá thành nó cũng rẻ, có tầm 20k cái này. Thay có khi hoạt động nó sẽ dễ dàng hơn các bạn, phí nó không quá nhiều. Chúng ta chỉ mất mua cái van này và một cái lọ keo là xong. Đó. Rồi, như vậy trong video ngày hôm nay chỉ bằng những cái vật dụng hết sức là quen thuộc như là cái ống cái keo PVC này, một chiếc kìm, một chiếc bật lửa, mình đã hướng dẫn các bạn cách chúng ta tháo một cái van ống nhựa PVC, hoặc là cũng như là các loại ống cút PVC chúng ta sẽ có làm áp dụng cách tương tự nhá. Các bạn chỉ cần bôi keo và chúng ta hơ lửa và các bạn có thể rút được ra. Đó. Tùy vào cái nhiệt lượng các bạn hơ lâu hơ chậm thì chúng ta sẽ có những cái kết quả khác nhau. Nếu các bạn hơ lửa thấp thì khi mà ống các bạn tháo ra ấy, thì nó sẽ khó tháo hơn.
Tuy nhiên thì cái đường ống thì nó sẽ lại chắc hơn các bạn, tức là cái này nó không bị kiểu hở quá lớn. Còn nếu các bạn đốt lửa lâu thì tháo dễ dàng hơn, nhưng mà ống nó sẽ bị hơi toang một chút đấy, đó chính xác là hơi toang. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe ủng hộ kênh và chờ đón các video tiếp theo.